Như Ý khuyên nhủ cảnh sắc, cho dù là kiều nữ thiên kim thì cũng chỉ có 4 chữ không thể lựa chọn. Như Ý và Lục Quân cùng đến điện cát của Hòa Kính công chúa. Hòa Kính đang ngồi bên cửa sổ đọc quyển nữ tắc của trưởng tôn hoàng hậu viết. Nàng thấy hai người đến cũng chỉ nhíu mắt lên một chút, rồi thản nhiên lệnh cho cung nữ dâng trà. Như Ý và Lục Quân liếc mắt nhìn nhau, thấy Hòa Kính kiêu căng như vậy, liền nói thẳng vào vấn đề. Hoàng thượng đã có ý muốn Hòa Kính công chúa gả cho Mông Cổ Khoa Nhĩ Thám Bộ, Bát Nhĩ Tế Các Đặc Thị phụ quốc. Lễ kết hôn sẽ diễn ra vào tháng 3 năm sau. Mấy ngày nay Hòa Kính cũng đã nghe chút tin đồn này, cho nên giờ đây không cảm thấy chút kinh sợ nào, chỉ là ngồi thẳng dậy, vứt quyển sách sang một bên rồi nói, ta không gả. Như Ý mỉm cười, Lục Quân cười dài nói, công chúa còn không biết sao, vị này có lai lịch không nhỏ. Hắn là Khoa Nhĩ Thấm Trác thân vương, Mãn Châu Tập Lễ huyền tôn. Mãn Châu Tập Lễ là tứ ca của Thái hậu Hiếu Trang Văn. Dù sao, hoàng thượng vẫn luôn đau lòng công chúa là đích nữ, cho nên vẫn luyến tiếc khi gả cho người khác. Dù sao, Khoa Nhĩ Thấm vẫn là vị vương gia tôn quý nhất. Hoa Kính cũng không ngẩng đầu lên nói, tuy rằng Bát Nhĩ Tế Các Đặc Thị có vài hoàng hậu, thái hậu, nhưng Đại Thanh ta từ xưa đến nay đều hưng thịnh. Hạng người ở Thảo Nguyên Mông Cổ là loại người hoang mang lạc hậu, sao ta có thể đi đến nơi xa xôi đó mà làm bạn với bò dê súc vật chứ? Lục Quân và Như Ý liếc mắt nhìn nhau, biết là nói không được. Lục Quân thử thăm dò hỏi, vậy công chúa không muốn sao? Sắc mặt Hòa Kính lạnh lùng, liếc mắt nhìn quét qua hai người, thần sắc kiêu căng nói, Thuần quý phi cũng tốt, Nhàn quý phi cũng tốt, nhưng dù sao cũng chỉ là thiếp thất của Hoàng A Mã, chỉ làm vẩy nước quét nhà mà thôi. Ta là con vợ cả, việc kết hôn là chuyện lớn, thì sao để hai người có thể mạo muội mà đề cập với ta chứ? Dù có thật sự phải gả thì phải do đích thân Hoàng Tổ Mẫu, Hoàng A Mã và Hoàng Ngọc Nương nói với ta. Với lại, nếu Thuần quý phi thấy nơi đó rất tốt thì sao không để Hòa gia công chúa của chính mình mà xuất giá đi? Lục Quân nghe được những lời này bất giác khuôn mặt đỏ hồng, biện bạch nói, Cảnh Nghiên mới hơn 2 tuổi thì sao có thể xuất giá? Như Ý vẫn mỉm cười, công chúa nói rất đúng, bổn cung và Thuần quý phi không phải là mẹ đẻ của công chúa, cho nên việc hôn sự này chúng ta không nên mở miệng. Nhưng mà công chúa luôn miệng tự xưng là con vợ cả, thì cũng phải biết hoàng hậu ốm yếu, không rảnh để bận tâm công chúa, mà hoàng thái hậu tuổi tác đã cao, hoàng thượng lại là nam tử, không tiện nói chuyện này, cho nên mới giao việc này cho bổn cung và Thuần quý phi đó sao? Lục Quân cũng thôi xấu hổ mỉm cười nói, đúng vậy, hoàng thượng cũng rất coi trọng chuyện hôn sự này của công chúa. Khóe mắt Hòa Kính khẽ nhếch lên, liếc mắt nhìn Lục Quân mang vài phần mỉa mai. Quả nhiên Thuần quý phi là người từng trải, người ngoài cứ nghĩ quý phi là người có cùng huyết thống với ta, nhưng bên trong chỉ là thứ phi hẹp hòi. Riêng ta chỉ thấy đó là một người có thân thế ti tiện mà thôi. Tính tình Lục Quân hiền hòa, cho nên khi bị Hòa Kính chế giễu như vậy, nhất thời nhịn không được mà cũng chỉ quay mặt đi, không nói gì thêm. Không khí nhất thời yên ắng, Như Ý cười khẽ nói, công chúa là do hoàng hậu sinh ra, tất nhiên ý chí tôn quý, cần gì phải so sánh với vị phân đích thứ của người khác cơ chứ? Nếu lời đó mà bị tiểu nhân truyền ra ngoài, thì mọi người cứ nghĩ công chúa không nhìn nhận đệ muội thứ xuất. Hoàng thượng mà nghe thấy chỉ sợ sẽ nghĩ công chúa lòng dạ hẹp hòi. Nếu đã vậy thì sao còn yêu thương công chúa nữa chứ? Hòa Kính không thể nào phản bác lại, cố gắng hít thở một hơi, ngẩng đầu nói, ta là do hoàng hậu sinh ra, sao có thể gả đến nơi đất cằn sỏi đá như Mông Cổ được chứ? Đất cằn sỏi đá như Mông Cổ sao? Như Ý uyển chuyển liếc mắt nhìn Hòa Kính một cái, nhẹ giọng cười nhạo, công chúa khinh miệt Mông Cổ như thế, chẳng phải công chúa khinh miệt tâm ý của hoàng thượng dành cho công chúa sao? Liên hôn giữa Mãn Mông là quy củ mà tổ tiên truyền xuống. Như Ý chăm chú nhìn Hòa Kính công chúa, thần sắc bình tĩnh như mặt hồ không có chút gió. Công chúa thì sao chứ? Do hoàng hậu sinh ra thì sao chứ? Hoàng hậu là chi mẫu thiên hạ, công chúa lại được thiên hạ nuôi dưỡng thì tất nhiên phải vì thiên hạ mà báo đáp suốt đời. Xưa nay việc hôn lễ hòa thân với công chúa nhiều không đếm xuể, có biết bao nhiêu nữ tử đều cam tâm xả thân, huống chi là công chúa chứ? Hòa Kính chưa bao giờ hoảng sợ như vậy, giây lát Hòa Kính thê lương không thôi.
Nàng cố gắng chống đỡ nói, phụ mẫu ta còn sống thì chắc chắn sẽ không cho ta đi. Hoàng Ngọc Nương đang bị bệnh, Vĩnh Tông chết non. Lúc này cảnh sát thân là trưởng nữ, phải nên hầu hạ bên cạnh, vẩy nước quét nhà phụng dưỡng, lấy toàn hiếu đạo mới phải. Lục Quân lúc này mới mỉm cười dịu dàng, mang vài lời sắc bén. Vẩy nước quét nhà phụng dưỡng không phải là việc làm của những thiếp thất ti tiện của hoàng thượng làm sao? Sao dám làm phiền công chúa quý giá được chứ? Hòa Kính nghe vậy biến sắc, liên tục cười lạnh. Ta biết các ngươi coi thường ta, vừa thấy Hoàng Ngọc Nương bệnh nặng thì các người đều nhằm vào ngôi vị hoàng hậu. Các người muốn đuổi ta ra bên ngoài càng sớm thì các người mới thấy an tâm được. Như Ý đứng thẳng dậy trầm tĩnh nói, hoàng hậu bệnh nặng sao? Không phải hoàng hậu đang rất khỏe sao? Công chúa không nên vì chuyện hôn sự này mà nguyền rủa mẹ đẻ như vậy. Hơn nữa, chuyện hôn sự này không phải khiến chúng ta an tâm mà là vì hoàng hậu. Hòa Kính sửng sốt nói, sao Hoàng Ngọc Nương lại thấy an tâm? Sao Hoàng Ngọc Nương lại có thể từ bỏ nữ nhi duy nhất được chứ? Hoàng hậu bỏ được. Như Ý liếc mắt nhìn Hòa Kính, khẩu khí ôn hòa mà quả quyết. Bởi vì thất A Ca chết yểu, hoàng hậu chỉ còn có thể dựa vào một mình công chúa mà thôi. Hoàng hậu nương nương đã không còn có hoàng tử. Hoàng hậu nếu muốn địa vị trong cung yên ổn vững chắc như Thái Sơn thì nhất định phải có hậu phương mạnh mẽ như Mông Cổ trợ giúp. Nếu công chúa được gả cho Mông Cổ thì mới liên hợp được Mông Cổ. Lục Quân biến sắc, lập tức cảm thấy bất an. Nhàn quý phi, muội nói những lời này với công chúa làm gì? Công chúa nàng ta không hiểu, công chúa luôn được nuôi dưỡng trong cung, lúc nào cũng vô ưu vô lo, lại không biết khổ tâm của cha mẹ, cho nên bổn cung muốn nói cho công chúa nghe thấy. Như Ý nhìn chằm chằm vào công chúa. Công chúa không muốn gả xa, tất nhiên là công chúa có đạo lý riêng của mình, nhưng công chúa chắc hẳn cũng đã từng nghe qua 4 chữ không thể lựa chọn có đúng không? Hòa Kính lặp lại nặng nề, không thể lựa chọn sao? Đúng, không thể lựa chọn. Như Ý nói tiếp, hoàng hậu thân ở trong chốn hậu cung, khi nắm được ngôi vị hoàng hậu, làm mẫu nghi thiên hạ thì cũng không thể chối bỏ được việc mang trách nhiệm trên lưng. Hoàng thượng quản lý thiên hạ nhưng không thể lựa chọn cái chức trách mang lại hòa bình và ổn định cho đất nước. Công chúa là kiều nữ thiên kim, lại càng không chỉ nhận hưởng thụ bổng lộc nuôi dưỡng mình mà quên đi cái thân phận công chúa đang có. Ở trong cái hoàng cung này, cho dù là một nô tài hèn mọn hay một công chúa cao quý thì cả đời đều chỉ có 4 chữ không thể lựa chọn. Hòa Kính lùi về phía sau 2 bước, liền ngã xuống trên ghế không nói được lời nào. Lời nói của Như Ý quả nhiên không sai. Hòa Kính khóc lóc nức nở chạy đến Trường Xuân Cung mà quỳ gối ôm lấy hoàng hậu. Hoàng hậu chỉ có thể ôm nữ nhi đang rơi lệ mà nói, hài tử, Hoàng Ngọc Nương quả thật không thể giúp con được nữa rồi. Nếu Hoàng A Mã con đã lệnh cho Nhàn quý phi và Thuần quý phi đi khuyên nhủ con thì ắt hẳn đó cũng là lời nói của Hoàng A Mã muốn nói với con. Bây giờ chỉ còn thiếu một cái thánh chỉ ban xuống là con phải xuất giá sang Mông Cổ ngay. Hòa Kính công chúa vô lực nằm ở trên đầu gối hoàng hậu, vừa khiếp sợ vừa mang một chút mong mỏi, rơi lệ không thôi. Bây giờ Hoàng A Mã có 2 nữ nhi là Nhi Thần và Cảnh Nghiên. Cảnh Nghiên mới được 2 tuổi, lại là thứ xuất, cho nên thân phận không xứng. Nhưng mà Hoàng A Mã vẫn còn có muội muội Nhu Thục trưởng công chúa. Nhu Thục trưởng công chúa lớn hơn Nhi Thần 2 tuổi, vì sao Hoàng A Mã không chọn Nhu Thục trưởng công chúa mà lại chọn Nhi Thần chứ? Nếu Hoàng A Mã con có cách thì sẽ không nghĩ đến con. Hôn lễ giữa Mãn Mông là tập tục xưa nay, nhất là bác nhĩ tế các đặc bộ. Nếu Hoàng A Mã con đưa Nhu Thục trưởng công chúa gả cho bộ tộc đó thì sẽ càng tăng thêm mối quan hệ giữa Thái Hậu và các bộ tộc Mông Cổ mà thôi. Hòa Kính ngẩng mặt lên, hai mắt đẫm lệ, bất đắc dĩ phải nói, ý của Hoàng Ngọc Nương là chính bởi vì Đoan Thục trưởng công chúa của Thái Hậu đã gả cho Mông Cổ, cho nên Nhu Thục trưởng công chúa không thể lại tiếp tục gả cho Mông Cổ sao? Hoàng hậu trầm ngâm một lát, cố gắng duy trì sự bình tĩnh nói, đúng vậy, các đặc bộ là mối quan hệ thông gia quan trọng nhất của Đại Thanh, là cách duy nhất khiến phương Bắc Đại Thanh yên ổn bảo đảm, cho nên nhất định phải gả người đến đó. Hoàng hậu thấy không có ai bên cạnh liền nói nhỏ, hơn nữa, bởi vì Hoàng Ngọc Nương chỉ có một nữ nhi là con, cho nên con được gả xa vào một nơi tôn quý như vậy thì cũng mang lại rất nhiều lợi ích. Hòa Kính đau khổ cầu xin nói, nhưng Mông Cổ xa như vậy, cho dù nữ nhi có muốn trở về thăm viếng, núi cao sông dài như vậy thì bao lâu mới trở về một lần chứ?
Hoàng Ngọc Nương, chỉ có mình Nhi Thần, nếu Nhi Thần không ở bên cạnh Hoàng Ngọc Nương thì ai sẽ giúp đỡ cho Hoàng Ngọc Nương chứ? Hoàng hậu mệt mỏi, nắm chặt tay Hòa Kính nói, con được gả đến Mông Cổ là sự giúp đỡ lớn nhất cho Hoàng Ngọc Nương rồi. Bá phụ của Hoàng Ngọc Nương Mã Tề là trọng thần của Nhị Triều, nhưng bá phụ đã sớm qua đời. Tuy danh vọng của Phú Sát Thị vẫn còn, nhưng ở bên trong thật không thể bằng như trước được nữa, cho nên đối với Hoàng Ngọc Nương cũng được, đối với Phú Sát Thị cũng được. Chúng ta đều phải cần một nơi hậu thuẫn lớn mạnh để giữ vững lại địa vị hiện tại. Vĩnh viễn không thể dao động, cho nên Hoàng A Mã của con vừa nói thì Hoàng Ngọc Nương đã biết đây là cơ hội tốt nhất để biến điều đó trở thành hiện thực. Cơ hội như vậy tuyệt đối không thể để rơi vào tay Thái hậu, phải rơi vào tay chúng ta. Trong mắt hoàng hậu chợt lóe lên một tia quyết liệt mà kiên định. Nàng cố gắng nhẫn nhịn lòng ngực đang đau xót, lẳng lặng nói, cho nên lúc Hoàng Ngọc Nương thấy Hoàng A Mã con vẫn còn đang do dự thì trong lòng Hoàng Ngọc Nương đã ngầm đồng ý. Ngầm đồng ý là con phải gả đến Mông Cổ, chắc chắn phải gả đến Mông Cổ. Hòa Kính chưa bao giờ thấy hoàng hậu có cảm xúc như vậy. Trong lòng nàng tràn đầy sự không tình nguyện và cũng hiểu rõ chẳng còn cách nào khác để từ chối và trông cậy vào nữa. Nàng muốn nói cái gì nhưng lại nghẹn ngào không thốt ra được lời nào. Trong mắt Hòa Kính, khuôn mặt hoàng hậu vẫn có vẻ quen thuộc như vậy, nhưng sao giờ đây lại xa lạ đến như vậy? Hòa Kính đau buốt, khóc lóc nức nở không thôi. Nguyên lai Nhàn Quý Phi nói đúng. Nhàn Quý Phi nói Hoàng Ngọc Nương tuyệt sẽ không phản đối. Cuối cùng đúng là như vậy. Hoàng hậu lặng yên lau nước mắt, nghe câu nói đó của Hòa Kính, bất giác kinh ngạc. Nhàn Quý Phi quả thật có nói như vậy ư? Hòa Kính không trả lời, chỉ là khóc rống không thôi. Hoàng Ngọc Nương thật sự bỏ được sao? Thật sự nguyện ý như vậy sao? Cái nghiêm trang hồng hào trên khuôn mặt hoàng hậu cũng dần biến mất, để thay vào đó là dung sắc tái nhợt. Hài tử, không có việc gì phải luyến tiếc cả. Từ khi Hoàng Ngọc Nương mới được sinh ra thì đã biết cái số mệnh này của mình đã thuộc về Phú Sát Thị. Hoàng Ngọc Nương làm hết mọi chuyện cũng đều vì vinh hoa hiển hách của Phú Sát Thị, mà con vừa mới sinh ra thì đã có sẵn được vinh diệu. Mọi thứ vinh diệu đó đều thuộc về Đại Thanh. Nếu xét về điểm này, con vẫn không khác gì Hoàng Ngọc Nương, cho nên con là công chúa Đại Thanh thì đây cũng là quy củ dành cho con mà thôi. Rốt cuộc Hòa Kính vẫn thấy mẫu thân bình thản, nàng biết rõ không thể cứu vãn được nữa, cho nên chỉ phải cúi đầu xuống lạy 3 cái cáo biệt. Bi ai nói, nếu Hoàng A Mã và Hoàng Ngọc Nương đã quyết tâm định đoạt thì Nhi Thần cũng không thể nói gì được nữa. Nếu cái hiếu tâm của Nhi Thần có thể giúp được Đại Thanh và mẫu gia Hoàng Ngọc Nương thì Nhi Thần phải thuận theo mới phải. Hòa Kính cố hết sức đứng dậy, nước mắt vẫn cứ rơi mà miệng cố gắng mỉm cười. Nàng hoảng hốt thất thần, cố gắng bước ra Trường Xuân Cung.